Chuyện gì sẽ xảy ra khi Duyên Phong Đế và Quốc sư rơi vào cảnh thế lực suy vi, đành phải gửi gắm sự an toàn của mình vào tay Tần Mục? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút Pro đi tìm hiểu nhé. Ở cuối tập trước, sau khi từ biệt Tư Bà, Tần Mục cùng Duyên Phong Đế cũng liền rời đi. Trong quá trình di chuyển, hắn liền truyền tạo hóa linh công và bá thể tam đan công cho Duyên Phong Đế rồi nói, hai công pháp này vừa đi vừa luyện rất có lợi cho thường thế của bệ hạ, ít nhất cũng giúp cường thân kiện thể. Duyên Phong Đế bán tín bán nghi vận công, sắc mặt ông lập tức hồng hào trở lại. Ông phấn khích cười nói, công pháp tốt thật, vừa đi vừa luyện mà sức lực đã hồi phục một ít. Bệ hạ cứ luyện trước, chờ thương thế cơ thể đỡ hơn, ta sẽ truyền tạo hóa quỷ thần công củng cố hồn phách, kết hợp dùng thuốc trị liệu là sẽ bình phục hoàn toàn. Miệng thì nói vậy nhưng trong lòng Mục Tặc lại thầm suy tính, ta truyền công pháp cho hoàng đế, liệu ông ta có muốn gia nhập Thiên Ma giáo không? Hay giao cho ông ta một chức vụ nhỉ? Ta còn thiếu một vị thiên vương, nếu hoàng đế trở thành thiên vương của Thiên Thánh giáo, chẳng phải cả Duyên Khang Quốc sẽ thuộc về giáo ta sao? Ở bên cạnh, Duyên Phong Đế chăm chỉ tu luyện, cơ thể khỏe lên trông thấy, nhưng do thần tạng đã mất, việc tu hành rất hạn chế. Tần Mục cũng chậm rãi vận công, 5 luồng tinh quang ngũ diệu từ không trung lập tức dội xuống, gia tăng tu vi cho hắn. Duyên Phong Đế ngạc nhiên hỏi, người vẫn ở cảnh giới ngũ diệu sao? Thấy thực lực Tần Mục sánh ngang các bậc thần thông gia cảnh giới lục hợp, Duyên Phong Đế thầm thán phục đại dục thiên ma kinh bất phàm, mà không biết nguyên khí hùng hậu của hắn vốn đến từ bá thể tam đan công, môn công pháp chính ông cũng đang tu luyện. Đi suốt 4 ngày ăn gió nằm sương, họ mới tới một thành trì. Chân Duyên Phong Đế chảy xước, nổi đầy mụn nước. Tần Mục đặt ông vào thùng gỗ ngâm nước thuốc suốt một đêm. Hôm sau tỉnh dậy, mụn nước biến mất, toàn thân hoàng đế nhẹ nhõm kinh ngạc. Đến địa phận Kỳ Châu, đệ tử Kỳ Sơn phái đang xua đuổi nông dân, phóng lôi pháp đùng đùng rồi tuyên bố, nơi này là đất của Kỳ Sơn phái, hoàng đế có lệnh khôi phục chế độ tổ tiên, sau này các người không cần nộp hoàng lương nữa, chỉ cần tiến cống cho Kỳ Sơn phái. Một lý chính bước ra tranh luận, lập tức bị một tia sét giáng xuống, đột tử ngay tại chỗ. Chứng kiến một màn này, Tần Mục nhíu mày. Duyên Phong Đế sa sầm mặt mũi, ông lạnh lùng gằn lên, đúng là con trai ngoan của trẫm, hoàn toàn làm ngược quy tắc. Dọc đường qua các châu quận, thế lực tông phái ngóc đầu dậy cướp đoạt địa bàn, chia chác đất đai. Trận tuyết nạn vốn đã gây tàn phá nặng nề, nay các môn phái lại ép dân làm nông điền, quan rừng cứu tế, người mất vì đói rét nhiều không đếm xuể. Thế nhưng lúc này, Duyên Phong Đế chỉ có thể im lặng, càng khắc khổ tu luyện. Đến Ung Châu, Tần Mục đi thẳng vào phủ thành chủ. Phủ Doãn Ung Châu cũng là Tịnh Y đường chủ Đoạn Mục Tĩnh vội ra nghênh đón. Giáo chủ vào trong rồi nói. Thấy hoàng đế đói hoa mắt, Tần Mục dặn dò Đoạn Mục đường chủ lấy cho gã chọc, vị sư huynh đây bát cơm. Đoạn Mục Tĩnh cho người dẫn hoàng đế đi, rồi thì thầm hỏi, giáo chủ sao lại dẫn theo một đại hòa thượng? Chuyện đó tính sau. Cục diện kinh thành thế nào rồi? Không tốt lắm. Hòa thượng, đạo sĩ của Đại Lôi Âm tự và đạo môn đã kéo về kinh. Đạo chủ và Như Lai ban chỉ sắc phong thái tử làm thanh tịnh hoàng đế, hẹn mùng 6 tháng 3 đăng cơ. Thám tử của thái tử lùng sục khắp nơi, hễ thấy ai giống hoàng đế liền lập tức trừ khử. Chưa dừng lại ở đó, thái tử ban chỉ khôi phục chế độ tổ tiên, trả lại đất đai cho tông phái. Hắn còn cắt 16 châu ở Vân Lộc cho lang cư Tư Quốc, thương thảo cắt đất bồi thường cho man tộc. Tên thái tử này làm hoàng đế thật vô dụng. Tần Mục cười nhạt, hắn vốn là tàn dân đại khư, chẳng việc gì phải phẫn nộ. Mùng 6 tháng 3 đăng cơ, quả là ngày hoàng đạo thích hợp để hạ sát thủ. Có tin tức của quốc sư chưa? Nghe ngóng được rồi. Tần Mục đưa mấy tờ giấy dặn, gom đủ dược liệu này mang tới thành Khâm Châu. Nói rồi hắn bế Duyên Phong Đế đặt lên lưng Long Kỳ Lân rồi lao đi. 2 ngày sau, hai người dừng lại trước một hẻm núi rực thần quang. Duyên Phong Đế biến sắc, trong sơn cốc có thần huyết. Đi sâu vào trong, một hồ nước màu đỏ hiện ra bốc hơi nóng nghi ngút. Bên bờ sông, một người phụ nữ mặc áo lông trồn trắng đang mang thai đứng nhìn người đàn ông trung niên nhợt nhạt cầm chế gỗ giặt đồ. Quốc sư! Duyên Phong Đế xông tới, thấy ngực Duyên Khang quốc sư rỉ máu liền bật khóc. Quốc sư của trẫm, sao lại ra nông nỗi này? Duyên Khang quốc sư thấy hoàng đế mất sạch tu vi, ngậm ngùi đáp, bệ hạ chẳng phải cũng vậy sao? Hai người đàn ông trung niên nhìn nhau rồi đột nhiên bật cười lớn. Quốc sư ho hắng, sau khi rời Tiểu Ngọc Kinh, ta gặp một vị thần cầm hồ lô thả thiên tai, hắn bị thương, nhưng ta nặng hơn. Tần Mục kiểm tra vết thương, lắc đầu nói, thần thông của thần còn sót lại, phải về thôn mời dược sư ra mới trị tận gốc được. Hắn rút viên kiếm hoàng, kích hoạt kiếm quang đâm quanh vết thương của quốc sư, rồi nhấn ngón tay. Ngay lập tức, 3 tiếng nổ long trời nổ tung trên hồ huyết sắc, triệt tiêu thần thông còn sót lại. Sau đó Tần Mục bôi long tiên giúp cầm huyết rồi thở dài nói, cả hai người lúc này đều không thể chiến đấu. Không nói thêm lời nào, hắn rút đao mổ heo đè đầu quốc sư xuống bàn. Phu nhân hoảng hốt, Duyên Phong Đế xoa cái đầu chọc cười nói, phu nhân nhìn ta là biết. Chỉ chớp mắt, Tần Mục đã cạo chọc đầu, đốt giới thẹo, khoác áo cà sa vàng cho quốc sư, rồi quay sang phu nhân nói, ba vị có muốn gia nhập Thiên Thánh giáo không? Vào giáo đảm bảo ăn no mặc ấm. Duyên Khang quốc sư thản nhiên đáp, nếu vào ta phải làm giáo chủ. Duyên Phong Đế gật đầu, chậm cũng vậy. Tần Mục mắt sáng rực, hoàng đế thật sự muốn làm giáo chủ sao? Duyên Phong Đế há hốc miệng, nếu ông làm giáo chủ Thiên Ma giáo, chẳng phải Duyên Khang quốc sẽ biến thành ma giáo sao? Quốc sư lén lắc đầu ra hiệu không được nhận. Phu nhân quốc sư bật cười giải hòa,
Thiếp thân đồng ý. Giáo chủ sắp xếp cho thiếp vị trí nào? Làm tú đường hương chủ nhé. Được. Thiếu phụ cười nói rồi kéo quốc sư sang một bên, nói nhỏ: phu quân tại sao lại từ chối Tần giáo chủ? Lần này về kinh, chàng và bệ hạ có mấy phần thắng? Quốc sư Duyên Khang lặng yên một lát rồi nói: người trong thiên hạ ủng hộ cải cách, văn võ đại thần trong triều cũng có 7-8 phần là người của ta và bệ hạ. Sau khi về kinh chắc chắn có thể tiêu diệt nghịch tặc, đặt lại quyền lực vào ngôi vua. Phu nhân quốc sư khẽ mỉm cười lên tiếng: thật sao? Đại Lôi Âm tự và đạo môn sẽ không ngăn cản chứ? Là chàng có thể ngăn cản Như Lai và đạo chủ, hay là bệ hạ có thể ngăn cản bọn họ? Quốc sư Duyên Khang trầm ngâm. Phu nhân quốc sư cũng đẩy Tần Mục ra rồi nói nhỏ: hai đại thánh địa trông coi gắt gao thế lực của hai người, những người thân cận khác không bị giam lỏng thì cũng bị nhốt vào đại lao. Hơn nữa, thế lực giờ chàng có thể mượn chỉ có Tần giáo chủ, chàng mượn thế lực của người ta thì phải khiến người ta yên tâm. Quốc sư Duyên Khang suy nghĩ một lát rồi bước tới chỗ Tần Mục nói: Thiên Thánh giáo còn thiếu Thiên Vương phải không? Tần Mục gật đầu: Thiên Vương thứ tư. Quốc sư Duyên Khang nói: vậy ta tới làm Thiên Vương thứ tư, nhưng bệ hạ tuyệt đối không thể liên quan tới Thiên Thánh giáo. Bệ hạ, ta gia nhập Thiên Thánh giáo của hắn. Duyên Khang đế ngạc nhiên, một lát sau mới từ từ nói: quốc sư phải chịu uất ức rồi. Trở về Khâm Châu, Tần Mục chữa lành vết thương hồn phách cho hoàng đế. Dọc đường đi, hắn khắc khổ diễn luyện kiếm pháp. Duyên Khang quốc sư nhặt cành cây làm kiếm, chỉ điểm cho hắn. Được cả trưởng thôn lẫn quốc sư truyền dạy, kiếm pháp Tần Mục biến hóa vượt bậc. Thấy vậy, Duyên Phong đế trầm trồ cảm thán: tiến thêm bước nữa, người sẽ là tiểu tông sư. Ta năm 7 tuổi mới đạt trình độ này, người sớm hơn ta tới 30-40 năm. Nói rồi, Duyên Phong đế truyền luôn Cửu Long đế vương công cho Tần Mục. Hắn vận công, ngay lập tức 9 con rồng lửa uốn lượn cuốn thành vòi rồng, rồi hóa thành sóng lớn, sấm dập chớp giăng. Hoàng đế và quốc sư lặng người kinh ngạc. Tần Mục thi triển thuần thục như thể đã tu luyện 10 mấy năm. Chỉ còn 3 ngày nữa là tới lễ đăng cơ mùng 6 tháng 3. Một con chim lớn xà xuống hóa thành cô gái áo xanh cúi chào Tần Mục rồi cất tiếng: khởi bẩm thánh sư, mọi việc đã chuẩn bị ổn thỏa. Người đi trước đi. Tần Mục phán một câu lạnh sống lưng. Đại Lôi Âm tự và đạo môn triệt tiêu được hoàng đế, Thiên Thánh giáo ta cũng làm được. Cho người vào thành, lấy mạng hoàng đế. Tiếp tục di chuyển đến hầu tập trấn cách kinh thành 100 dặm. Tần Mục dừng lại quầy bánh nướng mua đồ ăn. Phu nhân quốc sư thì thầm: bàn chuyện thế này không sợ tai vách mạch rừng sao? Không sợ. Tần Mục mỉm cười. Ngay lập tức, người bán rau, kẻ mổ lợn, tiểu thương khắp chợ đồng loạt dừng tay, quay đầu cúi chào: giáo chủ. Tần Mục xua tay: mọi người tiếp tục đi. Duyên Phong đế dùng mình thở dài, pháp lệnh nghiêm chính, khí thái đế vương: Tần giáo chủ, Thiên Thánh giáo của ngươi khiến trẫm cảm thấy sợ hãi. Quốc sư Duyên Khang gật đầu, nói: pháp lệnh nghiêm minh, hành động như một, đây chính là biểu hiện của thành vương thành đế. Bệ hạ đúng là nên lo lắng. Tuy nhiên, Thiên Thánh giáo lập giáo 2 vạn năm trở lại đây, chưa từng có đời giáo chủ nào xưng đế. Bệ hạ có thể yên tâm. Duyên Phong đế nổi giận: các người đều là người của Thiên Thánh giáo, vợ chồng quốc sư cũng là người của Thiên Thánh giáo. Một người là thiên vương, một người là hương chủ. Ở đây chỉ có mình ta là người ngoài. Nghe vậy, Tần Mục lại tranh thủ nói: bệ hạ có vào giáo không? Đến đây thì cũng hết tập 96 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.